Hello, lại là chị Bibi đây. Hôm nay chị sẽ hướng dẫn chúng mình làm một đôi dép siêu nhân tuyệt đẹp nhé. Vậy là chị đã làm xong một đôi dép siêu nhân rồi đấy. Các em nhớ nhấn like và đăng ký để đón xem những video tiếp theo nhé.